Mỗi một lần được dát lên một bức tượng thì coi như một cái công đức vô lượng như bạn. Đấy thì sau thời gian khoảng 1 tuần thì cuối cùng cũng sắp hoàn thiện được khoảng 80% rồi các bạn. Trải qua rất là nhiều quy trình công đoạn và cuối cùng là quá trình làm nhẫn bề mặt vàng ở đây. Sau khi làm xong nhẫn xong thì là phủ lớp bảo vệ bên ngoài là cơ bản là xong như vậy. Đây là lắm. Môn võ hoạt động này thì các nghệ nhân cũng phải kiên nhẫn, kiên trì và vô cùng tâm huyết với nghề viết này, bởi vì mỗi một lần được dát lên một bức tượng thì coi như một cái công đức vô lượng như vậy.